bây giờ nhìn qua về sóng của nó nha. Con sóng 5 thì đến đây không có gì để bàn cãi rồi. 1, 2, 3, 4 và 5, được chưa? Chỗ này cũng đã có AO phân kỳ ở đây rồi. Thực ra là cái chỗ AO này thì nó không rõ ràng lắm. Mình cũng đang tính là có thể con này là con 4 hoặc con 5, cũng có thể như vậy. Nếu trường hợp như thế thì nó sẽ về dưới cái đáy này test lại rồi nó quay lên. Còn nếu trường hợp mà con này là ABC của con B thì bây giờ sẽ giảm con C rất là mạnh. Đó thì mình sẽ vẽ kịch bản cho tuần tới cho mọi người dựa theo sóng nhá. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của bản lĩnh official của mình. Và hôm nay là ngày cuối tuần, mình lại làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Và phương pháp của mình sử dụng vẫn là phương pháp sử dụng sóng Elliott để phân tích cả trung hạn, dài hạn và ngắn hạn, đưa cho mọi người góc nhìn về xu hướng là chính. Còn những điểm entry vào lệnh thì chúng ta sẽ lại sử dụng những cái phương pháp phụ như là Fibonacci hay là kháng cự hỗ trợ hay trendline, kênh giá hay một số những phương pháp khác để chúng ta tìm những cái điểm vào lệnh. Và trong tuần tới mọi người có thể thấy là thị trường sẽ có rất nhiều tin tức và chúng ta cần phải lưu ý. Thứ hai là ngày mùng 3 đúng không ạ, là chúng ta có tin liên quan đến PMI vào buổi tối phiên Mỹ. Thứ ba thì ta có cơ hội việc làm USDS. Rồi ngày thứ tư chúng ta có thay đổi Việt Nam phi nông nghiệp ADP đó, và ngày thứ năm thì chúng ta có quyết định lãi suất của đồng bảng Anh. Tuy nhiên thì mình chưa thấy có công bố ngày thứ sáu ở đây. Bình thường ngày thứ sáu đầu tiên của tháng thì sẽ có tin non farm, nhưng mà ở đây thì mình thấy là không có, mình đã để chế độ ở tuần tới rồi nhưng không thấy đâu cả. Có thể là tuần sau bắt đầu nó mới hiện lên chẳng hạn, hoặc là cũng có thể là nó không công bố hoặc thế nào đấy thì mình chưa biết. Và tạm thời thì chúng ta cứ biết đến ngày thứ tư, ngày thứ năm đã, xong đến ngày thứ sáu thì mình sẽ xem và mình làm video ngày thứ sáu sau nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích cụ thể hơn buổi đầu đến để chúng ta xem thị trường tuần tới đi như thế nào và dựa vào phương pháp sóng Elliott nhá. Rồi nhắc đến sóng Elliott thì mình nghĩ là chắc là sẽ có nhiều bạn biết về sóng Elliott rồi, và phương pháp này thì cũng đã khá phổ biến. Tuy nhiên thì ở trong khuôn khổ phân tích ở video này thì mình sẽ cố gắng phân tích làm sao nó dễ hiểu nhất, kể cả những bạn nào chưa học gì cả thì vẫn có thể phân tích, vẫn có thể hiểu được. Thế nên là mình sẽ ẩn bớt sóng đi và mình sẽ phân tích một cách đơn giản hơn, được chưa? Đầu tiên là vẫn ở con DXY này thì với DXY đợt vừa rồi mình tính là nó sẽ đây là con sóng 4 và sẽ xuống một con sóng 5 nữa đúng không ạ? Tuy nhiên thì hiện tại bây giờ nó đang đi theo một kịch bản là nó thiên về trường hợp là con sóng 5 đã xong ở đây rồi, tức là có thể con sóng 3 nằm ở đây, con 4 nó nằm ở đây và con 5 nó sẽ nằm ở đây. Đó, tại vì cái nhịp này của nó thì không thể là nhịp 5 được. Đó, mà nhịp này phải nhịp 5. Tuy nhiên thì cái nhịp ở đây nó lại đâm qua vùng đáy này, nó tạo ra một con flash mở rộng, và cũng có thể con này là con sóng 4 và cũng có thể là một con ABC hồi lên mạnh. Đó thì nó có hai trường hợp xảy ra. Nhưng dù thế nào chăng nữa thì hiện tại với một cái đường trendline giảm này nó đã phá vỡ rồi, đóng đến tuần phá vỡ và đến D cũng vậy, đã phá qua được cái vùng đỉnh cũ đây rồi và nó đã xác nhận tăng. Như vậy thì khả năng cái trendline này, cái kênh giá giảm này nó sẽ bị gãy, phá vỡ và nó không giữ được nữa, thì nó sẽ thiên về trường hợp là nó sẽ tăng tiếp, được chưa? Rồi bây giờ mình muốn tăng nó sẽ tăng tới đâu đây? Như hôm vừa rồi mình đã phân tích về sóng của nó rồi. Ở đây là con ABC rất là rõ ràng, nhưng đây sẽ là một nhịp ABC, không phải là một nhịp sóng đẩy, nên bắt buộc đây phải là con B rồi. Thì đây có thể là con C. Trong con này, cả con này là con 4 hoặc là nó là một con sóng ABC lớn. Tuy nhiên mọi người không cần phải quan tâm đến nó, mà chúng ta chỉ cần quan tâm là sóng này nó sẽ lên tới đâu, được chưa? Rồi thế bây giờ chúng ta sẽ phân tích từng con sóng mổ xẻ bên trong này nhá. Thì nếu như mình nhìn ở đây, mình xin phép là sẽ lướt qua nhanh thôi. Bạn nào học về sóng rồi thì sẽ nhìn nhanh, còn bạn nào không biết về sóng thì cũng sẽ dễ hiểu hơn nhá. Đầu tiên là ở đây nó sẽ có một con sóng 1 này. Ở đây mình sẽ vẽ bằng mũi tên đi. Đây là con 1 này. Đó. Đây sẽ là trong cả con hiện tại đang chạy nó sẽ là con 3, đúng chưa? Con 3 này thì nó bị vi phạm của sóng 4 ở đây, nên thành ra con này nó sẽ không phải là con 3 được, mà con này đây vẫn sẽ là con 1. Đó, và đây vẫn là con 1. Đó, được chưa? Và đây sẽ là con 2 này, bây giờ mới là con 3 đi lên này. Đấy, tức là con 3 ở trong con sóng mà màu xanh thứ 3 này ở đây. Còn con 2 và con 1 đây thì chưa có con 3 nào cả, chưa hoàn thành xong con 3, mọi người dung ạ. Đó, thì thế như vậy nó sẽ dễ hơn. Rồi, thế nên bây giờ nó lên trên này thì bên đây sẽ là con 1 của con 3, và bây giờ đang lên con 3 của con 3. Đó, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ xem nó lên tới đâu nhá. Mọi người có thể kẻ Fibo mở rộng ra. Đấy. Đó, và nó sẽ lên được, thường thì với sóng 3 nó sẽ lên được cái vùng Fibo 1.382 đến 1.618. Tức là con DXY này nó có thể tăng được lên đến vùng trên này. Sau đó thì có thể điều chỉnh giảm một nhịp. Đó, và có thể rồi lại lên thêm một nhịp nữa. Được chưa? Đó thì tức là với con DXY này tuần sau
hoàn toàn nó có thể test lại cái đỉnh cũ ở đây 1.618 là test lại đỉnh cũ đây rồi, đúng chưa? Thế thì khả năng rất là cao là con DXY này sẽ lên đỉnh cũ, sau đó điều chỉnh rồi lên một nhịp nữa rồi bắt đầu mới sập, được chưa? Thế thì vậy thì dựa vào cái sóng xu hướng của DXY này thì mọi người biết là trong tuần sau những cặp như là UJ, UCAC thì ta sẽ ưu tiên cho buy lên, những cặp mà có EU, GU, NU hay vàng thì mình sẽ ưu tiên cho sell xuống. Tuy nhiên thì đấy chỉ là ưu tiên, còn không có nghĩa là mình sẽ đi sell toàn tập, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cặp tiền còn lại nữa. Đó, nó còn phụ thuộc vào rất nhiều tin tức khác nữa, thậm chí vàng với DXY nó đi cùng nhau là chuyện bình thường, nên chúng ta không có được ôm tất cả mọi thứ mà cùng đi sell rồi cùng đi buy, nó rất là nguy hiểm, được chưa? Đó thì xu hướng của DXY nó sẽ thiên về tăng lên cái đường kháng cự trên này và sau đó điều chỉnh và sau đó lên tiếp, hoặc là có thể tuần sau thì nó quay về test lại đỉnh cũ rồi lên tiếp. Đó thì đấy là một trong những cái trường hợp mà nó có thể xảy ra, và đây là phân tích về con DXY. Bây giờ chúng ta sẽ sang cụ thể hơn ở con vàng nhé. Rồi sang đến con vàng thì sao? Với con vàng thì nến tuần vừa rồi mọi người có thể thấy là nó đóng thêm một cái nến tuần đỏ nữa. Cây nến tuần trước là một cây nến tín hiệu và một cây vừa rồi là cây xác nhận. Cái này đóng nến tuần thì nó vượt qua, tức là nó gần hơi chạm vào cái điểm thấp nhất của cái râu nến cây trước này, nhưng mà nó cũng vượt qua được. Như vậy là mọi người thấy là con vàng trong tuần tới này là cũng có thể là đây là một cây xác nhận giảm và có thể giảm tiếp được nhá. Nếu mà nhìn theo DXY đang muốn tăng thì con vàng hoàn toàn có thể xuống giảm được, và nó có thể giảm quay về test cái đấy này là chuyện bình thường thôi, không có gì mà phải lăn tăn cả. Bởi vì với vàng thì chả có gì là xảy ra khó xảy ra cả, cái gì cũng có thể hết, đúng không ạ? Rồi chúng ta sang đến D thì sao? Đây mình đến D mình sẽ mở sóng ra thì mọi người sẽ dễ rõ ràng hơn này. Đây hôm qua thì mình có phân tích chỗ này nó có một nhịp sóng đi lên, tuy nhiên thì nó có bị sai một đoạn. Thực ra là mình đánh ngày hôm qua buy thì cũng có ăn rồi, tuy nhiên thì con sóng nó bị sai thôi, nên mình sẽ sửa lại sóng là xong, được chưa? Rồi thế bây giờ mọi người nhìn này, đây là một con sóng A, mình đã không biết đây là con A B C xong chưa hay là đây là một con A, nhưng mình nhìn đây thì nó sẽ giống một con A hơn, và bây giờ sẽ lên con B và sẽ xuống con C, tức là trong ngắn hạn trung hạn thì có thể nó sẽ về được khoảng tầm 37 hoặc 36 là chuyện bình thường, hoàn toàn có thể về được giá đó. Rồi thế mọi người nhìn đây khung 4 giờ sẽ rõ hơn này. Đây con này sẽ là sóng A này, A có 5 sóng, đúng chưa? Và hơn nữa nó cũng phá luôn cái đáy tạo đỉnh cao nhất đây rồi. Thế thì chỗ này không có lý do gì mà nó lại không xuống được cả. Đó, và đến hôm thứ 6 gần cuối phiên thì bắt đầu nó sập rất là mạnh. Mọi người nhìn cây 4 giờ này, đang từ giá 4026 mà nó sập một phát về đến 3973, tức là nó ra sập được khoảng gần 50 giá. Nó rất là kinh khủng, và nó sập như vậy thì nó mang một cái tín hiệu là gì ạ? Có khả năng tuần tới nó sẽ tiếp tục cái đà giảm này. Và thực chất thì cái đà tăng này của nó vẫn chỉ tăng trong ngắn hạn, tăng trong được có 2 đến 3 ngày, 2 ngày thôi, còn lại thì cả tuần nó có xuống giảm cơ mà. Thế nên là mình nghĩ khả năng cao là vàng tuần tới nó sẽ ưu tiên cho xuống giảm nhiều hơn. Và với cái kênh giá này thì mình cũng đang thiên về trường hợp là nó muốn gãy cái vùng này đi xuống nhiều hơn. Đó, rồi bây giờ nhìn qua về sóng của nó nha. Con sóng 5 thì đến đây không có gì để bàn cãi rồi, 1, 2, 3, 4 và 5, được chưa? Chỗ này cũng đã có AO phân kỳ ở đây rồi. Thực ra là cái chỗ AO này thì nó không rõ ràng lắm. Mình đang tính là có thể con này là con 4 hoặc con 5, cũng có thể như vậy. Nếu trường hợp như thế thì nó sẽ về dưới cái đáy này test lại rồi nó quay lên. Còn nếu trường hợp mà con này là ABC của con B thì bây giờ sẽ giảm con C rất là mạnh. Đó thì mình sẽ vẽ kịch bản cho tuần tới cho mọi người dựa theo sóng nhé. Đầu tiên là ở con 1 này, con sóng C thì sẽ có 5 sóng đúng không ạ? 1, 2 này, 3, con này chắc sẽ là con 1 của con C. Đó, chắc là khả năng là như vậy. Tuần tới thì mình kỳ vọng nó sẽ đâm một phát xuống dưới này luôn, tại cái trendline tăng này. Nhìn qua M15 tí xem có vi phạm sóng không. Hiện tại thì chưa có gì vi phạm cả. Sóng 1 của con 3 rất là đẹp, 1 này, 2, 3, bây giờ con 4 và xuống con 5. Vậy thì trong tuần tới mọi người mở nến, mọi người có thể canh sell cho mình một lệnh. Nếu mà trong trường hợp nó đâm được qua lại cái vùng đáy cũ ở đây nhá, thì nó sẽ không sell được nữa, bởi vì như vậy đã vi phạm sóng rồi. Đó, hoặc là thực ra con 1 thì cũng chẳng vấn đề gì cả, nhưng mà thôi mình cứ vẽ lấy cái trường hợp mà nó ít xảy ra nhất. Thì tóm lại là SL tối đa nó chỉ nằm ở trên 4012 thôi, 4012 đến 4013 là ok rồi. Tại vì nếu trong trường hợp nó đâm ngược lại chỗ này thì con sóng 3 ở đây đã sai rồi, và như vậy mình sẽ vẽ lại theo một kịch bản khác. Nên tuần thứ hai mở cửa chúng ta có thể canh sell và SL trên vùng 13 14, được chưa? Đó, sau đó thì chúng ta sell về TB trước tiên là về cái đáy cũ ngày hôm thứ 6 đã tạo ra đã. Rồi sau đó chúng ta có thể nuôi đến cái đường trendline thế này và có thể nuôi xa hơn.
Nói chung đây là với sóng Elliott mình kỳ vọng như vậy. Đó, còn hiện tại thì phải xem thứ hai nó có vượt qua được khỏi cái vùng kháng cự này hay không đã. Nếu nó vượt được thì nó sẽ chạy ra một kịch bản khác, thì lúc đó mình sẽ cập nhật cho mọi người ở trong nhóm sau. Còn hiện tại bây giờ với những gì biểu đồ đang dừng lại thì mình sẽ nhận định cho mọi người như vậy và chia sẻ với mọi người để mọi người có góc nhìn. Và thứ hai thì mọi người theo dõi cùng với mình nhé. Rồi, đó là con vàng và chúng ta sẽ sang con cuối cùng là Bitcoin. Rồi, đến với thị trường Bitcoin thì sao? Với thị trường Bitcoin thì hiện tại bây giờ với nến D thì con Bitcoin này nó đang có một cái tín hiệu là nó phá khỏi trendline này. Nhưng cái trend này thì mình đang nối giữa đáy này với đáy này, chứ nếu mà đúng ra thì bạn nối đáy này thì cũng không phá được đâu. Như vậy là nó vẫn có khả năng là tăng được nhá, vẫn có khả năng tăng được. Và ở đây về mặt sóng của nó thì đây mình sẽ vẽ lại cho mọi người sóng, tại vì nãy mình cũng đã vẽ lại và mình xóa hết đi rồi. Đấy, nếu mà chúng ta muốn xem lại sóng của nó nhá thì mọi người hình dung này, chỗ này nhịp này là nhịp 1 này, nhịp 2, nhịp 3 này, nhịp 4 này. Đó, nhịp 5 thì con này mình đang không biết là con nhịp này đã nhịp 5 chưa. Nhưng mà nếu trong là con này nhịp 5 thì nó tạo sóng 5 thất bại. Mà nguyên tắc của sóng 5 thất bại thì con này nó phải lên rất là mạnh. Tuy nhiên thì mình thấy cái đà tăng này của nó khá là yếu và nó cũng không phải là quá mạnh. Nên mình đang tính chỗ này sẽ là con ABC, ABC và con này cũng là, hoặc là con này có thể tạo ra một con tam giác. Đó, đây. Đó là ABC, ABC, ABC và bây giờ sẽ tạo ra một con E nữa. Nó sẽ lên trên này để tạo ra một con E. Sau đó thì bắt đầu nó sẽ sập một nhịp mạnh. Đó, một nhịp mạnh xuống dưới này. Có thể về test lại hẳn cái đáy đó là 100.000 này luôn. Đó, thì trong tuần tới mọi người sẽ canh cho mình có Bitcoin này. Thứ nhất là mình sẽ canh ưu tiên cho việc buy lên và TB cho mình tại cái vùng đỉnh cũ. Lên tới đỉnh cũ trên này mọi người sell cho mình một lệnh, nếu nó phá đỉnh cũ thì bỏ. Còn nếu trường hợp nó không phá được thì chúng ta giữ về cho mình hẳn cái đáy cũ này và đáy dưới này luôn, 100k này luôn, để xem là nó có về được hay không nhá. Bitcoin thì con này nó khá là dễ thôi, chứ không phải là có gì khó cả. Quan trọng nhất là mọi người nhìn ra xu hướng của nó. Ở đây thì nhìn rõ ràng là xu hướng tăng rồi, nến bao trùm H4 rất là đẹp đúng không ạ? Và những cây nến tăng nó mạnh hơn, áp đảo hơn rất nhiều so với những cây nến giảm. Vậy thì nếu muốn buy thì mọi người buy được hay không? Thực ra là buy được, nhưng mà với mình thì mình ít đánh Bitcoin, mình sẽ chia sẻ với mọi người thôi. Nếu mọi người muốn buy thì SL ở dưới hai cái vùng FVG chấn thủ đây này thì nó an toàn này, nó ở khoảng 108, nhưng mà như vậy là xa đấy, nó tận 200 pip cơ. Nhưng mà nếu mọi người mà muốn chấp nhận điều đó mà có thể nuôi được đến tận trên này thì cũng khá là ok. Đó, bỏ tỷ lệ R12, SL 200 pip nhưng TB ăn lại được là 500 pip. Đấy thì tùy mọi người, hoặc là mọi người có thể chờ nó hồi về, sau đó mọi người bóp SL cũng được. Đó thì đấy là cái cách mà mọi người có thể làm sao để tối ưu được cái điểm entry vào lệnh. Tuy nhiên nếu mà nó không hồi được về thì coi như là móm thôi, đành vậy, chứ biết làm nào, sao biết chắc được thị trường nó chạy kiểu gì, đúng chưa? Đó thì với Bitcoin nó là như vậy, mình kỳ vọng nó sẽ lên lại một lần nữa, sau đó từ đây nó sẽ sập. Đó, được chưa? Đó thì mọi người có thể tham khảo Bitcoin này nhá. Và nếu mà trong trường hợp mà mọi người có kịch bản khác với Bitcoin hay như thế nào thì có thể comment cho mình để mình biết và mình có thể học hỏi thêm, được chưa? Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây, và trong quá trình mình phân tích thì mọi người có góp ý gì hay có cần mình hỗ trợ thêm điều gì thì mọi người cứ để lại phần bình luận ở dưới bình luận của YouTube. Sau đó thì mình sẽ đọc và mình sẽ ghi nhận những góp ý của mọi người. Những góp ý nào mang tính xây dựng mình sẽ ghi nhận và góp ý và sửa đổi. Nếu mà hợp lý, phù hợp thì mình sẽ làm. Ví dụ mọi người yêu cầu phân tích thêm con này con kia chẳng hạn, ví dụ như vậy, và mình cảm thấy là có thể phân tích được thêm vào video của mình thì ok, mình sẽ phân tích thêm. Hoặc là mọi người có mong muốn mình chia sẻ cho mọi người thêm kiến thức về trading, về kinh nghiệm cũng như là về phương pháp thì hoàn toàn mình có thể chia sẻ cho mọi người một cách free được, mình cũng không có ngại ngần gì cả. Đó, làm những video free chia sẻ cho mọi người được luôn. Đó, còn những cái gì liên quan đến có phí, khóa học thì mình sẽ nói luôn là có phí, và nếu ai mà cảm thấy phù hợp thì chúng ta học với nhau, và mình sẽ chia sẻ cho mọi người tất cả những cái gì mình có, dạy cho mọi người cầm tay chỉ việc luôn. Đó, thì đấy là những cái mà mình có thể hỗ trợ mọi người được. Và trong thị trường này nó thật với mọi người, không kiến thức thì không làm được gì đâu. Với những người có kiến thức thì giao dịch đã khó rồi, chứ đừng nói là không có kiến thức, thì gần như là chỉ có 50-50 thôi, và chắc chắn mọi người sẽ không bao giờ kiếm được tiền. Đấy là mình chia sẻ rất là thật nhá. Còn nếu mà mọi người không tin thì cứ trải nghiệm đi rồi mọi người sẽ hiểu, được chưa? Rồi, video của mình sẽ dừng lại đây, và xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta có thật nhiều lợi nhuận và gặt hái thật nhiều thành công ở thị trường forex này nhé. Xin chào tất cả mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.